Cô gái nghèo sống trong gia đình giàu có phải chịu biết bao khổ cực, gia đình nhà chồng ăn cơm, cô giống như đám người hầu bưng nước rót trà. Nhưng chồng cô là Sung Hun chỉ âm thầm nhìn. Kể cả chân cô bị thương cũng cắn răng chịu đựng. Hôm nay, có một người sẽ khiến cô sợ hãi sắp đến nhà. Cô nhanh chóng thu dọn phòng ngủ một lần nữa, còn cẩn thận sắp xếp lại quần áo của chồng. Thím ơi, cốc và khay phải dùng đúng bộ nhé. Đừng chọn màu chị cả ghét, không được có sai sót nào cả. Vâng ạ. Ai ra sao đột nhiên lại đến đây chứ? Hóa ra chị cả của chồng cô sắp đến đây, nhìn thấy chồng và chị cả không về cùng nhau, khiến tâm trạng căng thẳng của cô vơi bớt đi một chút. Hóa ra hôm nay gia tộc họp mặt trước khi bố chồng cô đi nước ngoài. Chị Mi Ân đã gọi điện trước thông báo với cô, bảo cô đưa con gái Eun Su đi cùng. Thế nhưng sắp đến giờ gặp mặt, bây giờ đi đón con gái e rằng sẽ đến muộn. Nếu như muốn đi đón Eun Su chúng ta sẽ đến muộn, bố ghét nhất ai đến muộn. Vậy anh đi trước đi, em sẽ đi nhờ xe đến đón Eun Su. Lần này gia đình tụ họp trước khi ba đi nước ngoài. Lời ba anh nói là pháp luật, chúng ta sao có thể làm trái. Anh đừng lo, em và Eun Su nhất định sẽ không đến muộn. Cô đi giày cao gót, còn chạy đi để bắt xe, vì quá gấp gáp, cô đi chân trần bắt đầu chạy thật nhanh trên đường phố. Cùng lúc này, bố cô thợ đóng giày đang đích thân làm đôi giày màu đỏ cho cháu gái. Nhưng kể từ khi con gái gả vào nhà tài phiệt giàu có, ông muốn gặp con gái một lần cũng rất khó. Yoo-ha vất vả rồi. Yoo-ha lúc này lòng bàn chân đã chảy máu. Bố của Yoo-ha đã đến trước nhà cô. Bảo mẫu nhìn thấy ông bố của phu nhân bây giờ đang ở ngoài cửa. Sung Un biết tin bố vợ đến nhà, đuổi ông ta về. Xin lỗi, phu nhân ra ngoài rồi. Không phải, tôi biết rồi. Có thể giúp tôi đưa cái này cho con bé không? Là giày của Eun Su. Vâng, tôi biết rồi. Mấy giờ Eun Su tan học? Nghe nói trường mầm non ở gần đây đều 3-4 giờ là tan học rồi. Lời của cha già còn chưa nói xong đã bị chặn ngay ngoài cửa. Quả nhiên bảo mẫu của nhà hào môn đều cá tính như vậy. Đừng nói cho mẹ của Eun Su biết bố cô ấy đến đây tìm. Đôi giày này làm sao đây? Vứt đi. Cũng may Yoo-ha đến kịp lúc, nói với Eun Su sẽ đưa cô bé đến nhà ông nội. Nhưng Eun Su lại nói không muốn đi. Tại sao lại không đi? Bởi vì mẹ sẽ rất mệt. Con không muốn mẹ mệt. Con gái là lý do duy nhất cô kiên trì tiếp tục sống trong ngôi nhà vô tình này. Dù đã cố gắng nhưng cô vẫn đến muộn. Vừa gặp mặt Mi Ân đã mắng cô. Quả nhiên chị chồng chính là mẹ chồng thứ hai của cô. Sao cô lại đến một mình? Eun Su đâu? Em xin lỗi Eun Su con bé. Là em bảo cô ấy đừng mang Eun Su tới, bởi vì con bé đang bị cảm. Vậy thì nên nghỉ ngơi, nhanh đi chuẩn bị cơm đi. Yoo-ha làm cơm xong bụng đói cồn cào, vẫn phải hầu hạ bố chồng ăn cơm, kể cả chân có bị thương cũng phải nhịn. Hầu hạ người nhà xong, Mi Ân bảo Eun Su đi làm giám định huyết thống. Nghe đến đây, sắc mặt của hai vợ chồng Yoo-ha không được tốt cho lắm. Làm như vậy sẽ tốt cho em dâu. Cô đừng lo lắng, cứ về trước đi. Sung Un, em nói chuyện với chị một lát. Em về trước đi. Chồng cô thật sự là một người em trai biết nghe lời chị. Lần này bố về Mỹ sẽ không định về nước nữa. Ông chuyển bất động sản và cổ phiếu cho em và Eun Su. Đương nhiên điều kiện là em không thể đem toàn bộ tài sản chuyển cho em dâu. Thật giống với tác phong của bố. Con trai đã kết hôn được 5 năm, con dâu chăm sóc hết mực với nhà chồng, cuối cùng vẫn bị xem là người ngoài. Vì vậy các người mới bắt em và Eun Su phải đi giám định huyết thống sao? Chỉ là quy trình trên hình thức mà thôi. Yoo-ha về đến nhà, lúc này mới có thời gian bôi thuốc lên chân bị thương của mình. Sung Un về đến nhà thấy vậy một câu quan tâm cũng không có, còn nói một quyết định khiến Yoo-ha suy sụp. Anh đưa con gái chỉ mới 5 tuổi ra nước ngoài du học, con bé vẫn chưa thể ngủ một mình, đến đi vệ sinh cũng cần người giúp đỡ, mẹ không ở cạnh đến gắp thức ăn còn khó khăn. Chị và bố đã đồng ý rồi, đưa Eun Su đi du học để lấy cớ. Sau đó sẽ nói không kịp làm giám định huyết thống. Sung Un, đây là cách duy nhất rồi. Bố Eun Su à? Hyo Sok về đến nhà, hôm nay là ngày tụ họp của gia đình ông mỗi tháng một lần, nhưng 4 đứa con gái đều không quay về, gọi điện thoại cho bọn trẻ. Mấy đứa con không phải tăng ca thì cũng tắt máy. Nhìn ảnh vợ quá cố của mình, lời nói trong lòng chỉ có thể nói với bà, tôi cũng chỉ có thể đến đây. Bà đừng cười tôi. Nếu như đổi lại bà sống một mình, bà có thể sống tốt hơn tôi không? Xem ra bà sẽ rất đau lòng, nhưng mọi người đều sống như vậy cả. Tôi cũng hơi sợ. Sau khi bọn trẻ kết hôn xong, tôi có thể sống một mình cô độc đến già trong ngôi nhà này. Sau khi Sun Ha chị cả đi làm về, nhìn thấy trong nhà không có ai, lẽ nào mấy đứa này đã quên hôm nay là ngày đến nhà bố ăn cơm? Là hôm nay sao? Hôm nay sao? Con xin lỗi bố, con quên mất hôm nay là ngày gia đình ăn cơm. Bố ơi, con mệt quá nên mới quên. Bố biết rồi, ăn một bữa thì ăn gì cũng được mà, làm gì mà phải nhớ chứ, không sao, không sao, không sao hết, ngồi đi các con mau ngồi đi. Hôm nay Yoo-ha hỏi con gái, con có thể sống ở nơi khác không? Nếu mẹ cũng đi cùng, ở đâu cũng được. Nghe con gái nói vậy, Yoo-ha cảm thấy chua xót trong lòng. Ngày hôm sau, cả nhà Yoo-ha đi đến sân bay tiễn bố chồng ra nước ngoài. Sau khi tạm biệt xong trong lòng Yoo-ha đã có quyết định. 12 tuổi cô đã mất mẹ, nhờ có sự chăm sóc của bố và chị gái mà trưởng thành. Cô không muốn con gái chỉ mới 5 tuổi, từ nhỏ đã không có mẹ ở bên.
Bây giờ em đang phản đối lại quyết định của gia đình chúng ta sao? Nếu như không muốn ly hôn, thì đừng nghĩ đến cách khác. Chúng ta ly hôn đi. Công tử gia đình hào môn không ngờ vợ lại nói với anh những lời này, lại dám nói ly hôn với anh. Sao em có thể nhắc đến hai từ ly hôn? Anh vất vả lắm mới cưới được em, bố mẹ anh phản đối, người nhà phản đối, anh cầu xin bao lâu mới được kết hôn? Khi kết hôn người vất vả không chỉ có mình em cũng vất vả giống như anh thôi. Hơn nữa, khi đó bố em thậm chí còn viết bảo đảm với nhà anh. Vợ à? Hóa ra trước khi kết hôn, bố của Yuha đã ký một hiệp định trước khi kết hôn, không được nhắc tên người nhà trước mặt bất cứ ai. Nếu như gây phiền phức cho gia đình họ, Yuha sẽ bị đuổi ra khỏi nhà. Yuha vì con mới cố gắng đến tận bây giờ, thế nhưng chồng cô muốn con gái vĩnh viễn biến mất trước mặt anh muốn con bé biến mất. Anh cũng không muốn nhìn thấy Eunsu nữa. Anh ghét con bé đến tận xương tủy. Anh không muốn mình phải như vậy, anh không đồng ý ly hôn. Sẽ không có thất bại nào trong cuộc đời anh. Anh sẽ đưa Eunsu đi du học. Vì vậy em hãy chấp nhận đi. Đây thật sự là một gia đình máu lạnh và vô tình. Hôm nay Yuha đến bệnh viện lấy báo cáo giám định của Eunsu. Trên tờ báo cáo hiển nhiên không có vấn đề gì. Để giữ hình tượng phu nhân hào môn, vết thương trên chân Yuha chưa khỏi nhưng vẫn phải đi giày cao gót. Cơn đau khó mà nhịn được, cô đành tìm cái ghế ngồi xuống. Thế nhưng báo cáo giám định của con gái lại rơi xuống sàn. Bác sĩ nổi tiếng Eunte từ nước ngoài trở về nhìn thấy vậy, định giúp cô xử lý vết thương. Để tôi xem chân của cô. Anh là bác sĩ sao? Cảm ơn ý tốt của anh, nhưng tôi có thể làm được. Mặc váy này cô không tiện làm thì phải để tôi xem vết thương ở lòng bàn chân. Nếu như bị viêm thì lần sau còn đau hơn. Khi đi bộ hoặc tắm rửa phải hết sức cẩn thận. Cô lái xe đến sao? Đúng vậy, bắt xe đi. Tôi dùng xe lăn đưa cô đến chỗ bắt xe. Khi Eunte đẩy xe lăn tới, Yuha đã đi rồi. Người bệnh này không biết nghe lời. Anh lấy áo khoác của mình lại nhìn thấy báo cáo kết quả Yuha làm rơi xuống sàn. Về đến nhà, Yuha và bảo mẫu chuẩn bị bữa ăn cho chồng. Khi bảo mẫu lấy túi ra chuẩn bị đựng hộp cơm vào. Đây chẳng phải túi ở cửa tiệm của bố tôi sao? Lần trước mới nhận được. Bố Eunsu không cho tôi nói với câu chuyện bố cô đến đây. Bên trong còn có đôi giày của Eunsu. Anh ấy bảo tôi vứt đi. Cuối cùng cô tìm thấy đôi giày của bố làm cho Eunsu ở trong thùng rác. Điều này khiến Yuha cảm thấy có lỗi với bố. Giày của Eunsu có vừa không? Vừa lắm ạ. Không đúng, là rất vừa ạ. Ồ vậy sao? Vậy thì tốt quá rồi. Cảm ơn bố, con bé sẽ đi giày của bố. Eunsu và bố là giới hạn của cô. Người nhà chồng lại chà đạp lên. Cô quyết định không nhịn nữa. Cô đến công ty của chồng, đồng thời gọi Mi-eun, người dễ nói chuyện nhất trong nhà chồng. Chồng của cô vô cùng nghe lời chị của mình. Em từ chối đưa Eunsu đi du học. Sung-hu, em cũng phản đối việc Eunsu đi du học sao? Em không. Phản bội lại quy định và quyết định của gia đình chúng tôi. Cô quên đã ký hiệp định trước khi kết hôn rồi sao? Cô muốn ly hôn sau đó tay trắng sao? Vậy thì ly hôn đi. Em sẽ đưa đơn ly hôn cho anh. Ra ngoài đi Park Yuha. Quả nhiên nhà chồng này Mi-eun là người quyết tất cả. Mi-eun cay độc muốn tìm luật sư. Phí nuôi con 1 đồng cũng không đưa cho Yuha, càng không thể cho cô ấy một phần tài sản nào của Eunsu. Sau khi kết hôn, người vốn nghe lời như vậy đột nhiên lại thay đổi. Không phải có uẩn khúc gì đấy chứ? Hay là thầm thương trộm nhớ ai rồi? Nghe đến đây chồng Yuha lại chột dạ. Mi-eun chuẩn bị rời đi, nhớ lại khi cô bảo Eunsu và em trai mình đi giám định huyết thống. Biểu cảm của em chồng dường như không được tự nhiên. Mi-eun tâm cơ khó đoán, nghi ngờ có phải họ có chuyện gì đang giấu không. Hôm nay gia đình Yuha gặp mặt tụ họp. Khi họ đang chuẩn bị dùng bữa, Yuha dẫn con gái Eunsu về nhà, hơn nữa còn xách hành lý theo. Điều này khiến bố và chị gái có chút bất ngờ. Bố ơi, con nói đi, con quyết định sẽ ly hôn. Nhà hào môn thâm sâu như đáy biển, vừa vào cửa đã nhìn thấy chị gái Sunha quỳ gối trước mặt Mi-eun. Người nhà chính là giới hạn của Yuha. Chẳng phải tôi đã nói không được phép động vào gia đình tôi rồi sao? Yuha vốn nhẫn nhịn này lại quát tháo với bà chị. Điều này cũng khiến Mi-eun vốn kiêu căng không tin vào mắt mình. Hóa ra hôm nay Yuha nhận được điện thoại của Mi-eun, bảo cô đến nhà một chuyến. Vừa bước vào, Yuha căng thẳng vô cùng. Mi-eun vứt giám định huyết thống của Eunsu cho cô, bảo cô đọc to lên. Thấy Yuha không có phản ứng, Mi-eun uy hiếp cô. Tôi gọi Eunsu đến bảo con bé đọc được không? Người ủy thác cha Eunsu và cha Sung-hu thông qua giám định. Tiếp tục đọc. Không có quan hệ huyết thống. Cô đã mang đứa con không phải của gia đình chúng tôi đến. Sung-hu lúc này trong lòng nóng như lửa đốt. Sao em lại nói với chị ấy? Em nói với chị ấy anh có vấn đề sao? Nếu như bị chị ấy biết công ty này, nói không chừng toàn bộ sẽ chuyển cho cháu trai. Anh hỏi em, rốt cuộc vừa rồi em nói với chị anh cái gì? Không nói gì cả. Khi nghe Yuha không đem bí mật anh không thể sinh con cho chị gái biết, cả người anh dường như mới thả lỏng được đôi chút. Em tin anh hãy tuân thủ hiệp ước, giao Eunsu cho tôi, để con gái có thể ở bên cạnh mình. Yuha có bao nhiêu uất ức cũng chịu được. Nhưng giờ đây, cô đã hoàn toàn thất vọng người chồng mà mình yêu sâu sắc.
Lúc này Yuha rất buồn, nơi duy nhất cô có thể dựa vào là ở bên cạnh bố, nuôi con để phụng dưỡng tuổi già. Một mình bố nuôi 4 chị em khôn lớn, làm Yuha cảm thấy bố rất tuyệt vời. Trước đây bố cũng cho rằng là bố nuôi lớn các con, nhưng bây giờ không nghĩ như vậy. Nếu như không có các con, bố sao có thể sống tiếp, chỉ có thể tạm bợ thôi. Đừng vì Eunsu mà quá áp lực. Có lúc đứa bé còn mạnh mẽ hơn cả cha mẹ. Sunha vừa tan làm về, xách một túi to thức ăn. Jae Hyung nhìn thấy vậy nhanh chóng chạy đến giúp chị gái xách đồ. Gia đình nhiều người hơn, sau này chị cả vất vả nhất. Em biết chị vì chúng em nên mới không chịu kết hôn, nhưng em vẫn hy vọng chị có thể kết hôn trước khi quá tuổi lấy chồng. Sunha từ nhỏ giống như người mẹ chăm sóc các em trong nhà. Không ngờ ở trước cửa, chị chồng của Yuha đang đứng đợi họ. Jae Hyung chạy về nói với chị hai Yuha, Sunha bị chị thông gia đưa đi rồi. Rốt cuộc cô muốn nói gì với chị tôi? Muốn nói chuyện với tôi thì nói đi, làm ơn đừng động vào gia đình của tôi. Yuha lo lắng nhanh chóng gọi điện cho Sung Hoon, bảo anh lập tức kiểm tra xem chị của mình đang bị đưa đi đâu. Trong phòng ăn, Mion đưa kết quả giám định của con gái Yuha cho Sunha xem. Đây là cái gì? Cháu gái Eunsu của cô không phải là con của em trai tôi, là con của người đàn ông khác. Không thể nào, con bé yêu em rể như vậy nên mới kết hôn. Vì vậy Eunsu sao có thể là đứa con người khác được? Kết quả kiểm tra đã chứng minh tất cả. Nếu như để tôi biết chuyện này truyền ra ngoài, tôi sẽ khiến cả em gái cô và gia đình cô thành vô gia cư đầu đường xó chợ. Cô đối với Yuha mà nói, giống như người mẹ nuôi nấng đứa em gái, như vậy cô cũng phải có trách nhiệm, bác của Eunsu à. Nhất định có gì đó hiểu lầm rồi, làm ơn hãy kiểm tra lại một lần nữa. Yuha xông vào phòng nhìn thấy chị gái đang quỳ trước mặt Mion, khiến cô không thể nào bình tĩnh được. Người nhà là giới hạn của cô, cho dù họ ức hiếp cô thế nào, sỉ nhục cô đều có thể nhẫn nhịn, nhưng ức hiếp người nhà của cô thì cô không có cách nào nhịn được. Đừng động vào người nhà của tôi. Cái gì? Nếu như tiếp tục như vậy, tôi cũng không nhịn nữa đâu. Tôi đã nói không được phép động vào người nhà của tôi rồi. Park Yuha, cảm ơn anh đã làm cho tôi dứt bỏ được anh. Hóa ra hôm nay, chị chồng của Yuha đã đem chuyện kể hết với chị gái Sunha của cô. Chẳng phải tôi đã nói là không được động vào người nhà tôi rồi sao? Cô dám dùng giọng đó để nói chuyện với tôi à? Tôi dám nói chuyện với chị chồng như vậy đấy. Không đúng, là chị Mion mới đúng. Tôi ở trong mắt các người chỉ là một con sâu, nhưng kể cả là sâu cũng có ranh giới cần tuân thủ. Một khi vượt quá giới hạn, cũng sẽ liều mạng phản kháng. Nếu như các người dám động đến Eunsu và người nhà của tôi, sau này tôi sẽ xuất hiện trên tin tức TV và báo chí, để cho các người xem. Yuha như vậy, khiến bà chị chồng kiêu căng ngạo mạn có chút bất ngờ. Càng khiến cô ta không hiểu là người phụ nữ phản bội em trai mình, dựa vào gì mà lại nói chuyện ngang ngược như vậy. Cô nghĩ tại sao cô lại cho rằng tôi phản bội Sung Hu? Cô có bằng chứng không? Ý của cô là Sung Hu cũng biết, chị đích thân đi hỏi anh ta đi. Đối mặt với chất vấn của chị chồng, chồng Yuha thừa nhận mình biết đứa bé này không phải của anh lấy lý do là bố đã uy hiếp hai vợ chồng anh, nếu như không sinh con sẽ không cho họ kết hôn, vì vậy mới đi nhận nuôi đứa bé. Các người không sinh con lại nhất định phải dùng lý do nhận nuôi, bởi vì cô ấy không sinh được con. Nghe câu này khiến Yuha tức không chịu nổi, rõ ràng là người đàn ông này yếu sinh lý, bây giờ lại đổ lỗi cho cô không thể sinh con. Anh đã nói như vậy. Vậy thì tôi đã hiểu rõ anh thế nào rồi. Sung Hu vì để bịt miệng chị của mình lại đem tài sản dưới tên Eunsu chuyển hết cho con của chị gái. Trước khi bố quay lại, chị sẽ thay em giữ bí mật, còn có một điều kiện, tuyệt đối không được để cho Yuha nhận bất cứ phí nuôi con nào. Em biết rồi, em sẽ làm như vậy. Sunha nhìn thấy nhà chồng em gái đáng sợ như vậy, không dám tưởng tượng em gái mình mấy năm nay đã sống như thế nào. Tại sao lại ngốc nghếch ở lại nơi này? Em là con gái bảo bối của ba, là em gái yêu quý chị. Người xuất sắc như em tại sao lại bị... Ngày hôm sau, Yuha cuối cùng cũng đã bí mật ly hôn với công tử nhà hào môn Tư Ích Tư Lợi. Trước mắt bệnh tình của ba vẫn chưa ổn định, chuyện ly hôn để sau này rồi nói với ông ấy. Tạm thời không được nói chuyện ly hôn của chúng ta ra ngoài. Thủ tục pháp lý luật sư sẽ liên lạc với cô nhanh thôi, chỉ là ký hiệp ước đơn giản. Hôn nhân của chúng ta bắt đầu từ hợp đồng, cũng sẽ kết thúc bằng hợp đồng. Buổi tối Sunha và em gái vì an ủi Yuha vừa ly hôn, ba chị em ăn chơi một bữa, uống cũng khá nhiều. Em trai đi đến, nhiệm vụ của cậu chính là cõng ba chị về nhà. Nhìn thấy con gái Eunsu, nỗi buồn trong lòng cũng vơi đi không ít. Gả vào nhà hào môn quá khủng bố, sau khi ly hôn cũng phải ký hợp đồng. Đây là những việc phải tuân thủ sau kết hôn. Theo như nội dung hợp đồng tôi sẽ không cần họ phải gửi tiền nuôi con, sẽ không đưa ra đề nghị khác. Tất cả những việc trong cuộc sống hôn nhân cũng sẽ giữ bí mật. Nếu tôi không ký tên anh ta sẽ uy hiếp tôi, sẽ không để tôi đưa Eunsu đi, để không gây gánh nặng cho bố và chị. Sáng sớm ngày hôm sau,
Yuha bắt đầu ra ngoài tìm việc. Mặc dù Yuha là một bác sĩ xuất sắc, nhưng thời gian cô ở nhà làm bà chủ quá lâu. Kết thúc buổi phỏng vấn không phải là rất lý tưởng, thế nhưng cô còn có con gái phải chăm sóc, cô không thể đi nơi quá xa. Đây cũng là trở ngại khi Yuha đi tìm công việc. Yuha đến nhà trẻ đón con gái tan học về. Chào cô, có chuyện gì không? Học phí tháng trước vẫn chưa đóng. À, tôi quên mất. Tôi sẽ đi đóng ngay. Kể cả có bao nhiêu áp lực, ở trước mặt con gái cô vẫn giữ nụ cười. Mẹ ơi, xe dừng xa quá. Ngày ngày ngồi xe không được vận động. Hôm nay ngồi tàu điện ngầm đi. Hôm nay Yuha nhận được tin cảnh cáo của luật sư, bởi vì họ nghe nói gần đây cô đi tìm công việc, bảo cô tìm công việc phải kín đáo một chút. Lẽ nào đến chuyện này tôi cũng phải chú ý sao? Tôi chỉ dựa vào sức mình đi tìm công việc mà thôi. Đúng vậy, mong cô chú ý cho. Nếu không cô chuẩn bị mà đền hợp đồng đi. Yuha vô cùng sầu não, nhìn thấy bố và con gái ngay lập tức phải điều chỉnh trạng thái lại, bởi vì cô không thể để cho bố lo lắng, càng không thể để vẻ mặt không vui trước mặt con gái. Hôm nay Yuha đưa con gái đi học, cô giáo lại nói với cô một tin xấu, viện trưởng nhờ cô truyền đạt, trường mẫu giáo không còn nhận Eunsu nữa. Hóa ra Mion đã động đến chuyện này. Con của chị ta cũng học ở trường này, vì vậy cô không muốn nhìn thấy họ. Yuha đến tủ của bố lấy đồ chơi của con gái, thì nghe thấy bố nhận được giấy báo nợ. Về đến nhà, Yuha đem chuyện này nói cho Sunha. Nghe nói bố nhận được giấy báo nợ, em có nghe bố nói gì không? Bố có viết giấy mượn tiền, nhưng không nhiều lắm, bảo em không cần phải lo. Mấy đứa à, bố về rồi. Bố ơi, nhà chúng ta mượn tiền sao? Rốt cuộc là vay bao nhiêu, còn nhận được giấy báo nợ nữa? Không có, không mượn nhiều lắm. Hóa ra người phụ nữ này lợi dụng ngân hàng để thu tiền gốc và tiền lãi, muốn ép tất cả mọi người vào đường cùng. Thế nhưng mục đích của bà ta chỉ có một, chính là báo thù cha của Yuha. Rốt cuộc người phụ nữ này là như thế nào, dùng tiền để ép người ta vào đường cùng. Tôi vẫn muốn xem gương mặt của bà ta. Như thế nào gọi là bỏ nhà theo trai? Khi bạn trai và bạn gái yêu nhau lén lút chạy đi gọi là trốn theo trai. Vậy à ông ngoại? Bố đi làm việc cái đã. Sao vậy? Có chuyện gì em không biết sao? Có rất nhiều chuyện thú vị. Hóa ra phú bà này vì báo thù tình đầu đã thu mua toàn bộ cửa hàng kinh doanh đặt hàng của Hyoshop. Đối với người ở đây mà nói, ở đây là thời gian, là cuộc sống của họ, sao có thể đuổi tất cả mọi người chỉ trong một đêm. Thế nhưng khi gặp lại ông, đã khiến bà nhớ lại những chuyện đã qua. Lúc đó bố cô bị phá sản bỏ chạy, chủ nợ tìm đến tận nhà ép hỏi cô, bắt cô nói tung tích của bố. Khi cô khó khăn nhất là bố của Yuha đứng ra, dám lừa tiền của phu nhân bọn này rồi chạy trốn. Ông ta đang ở đâu, còn không mau nói ra, bố cô đang ở đâu? Không sao Jinhee, đừng tùy tiện nhúng tay vào, cậu cũng sẽ bị liên lụy đấy. Rốt cuộc người phụ nữ này là thế nào, dùng tiền để ép người ta vào đường cùng. Tôi thật sự muốn xem mặt của bà ta. Chuyện xảy ra để tôi suy nghĩ một chút. Có điều cũng xem như là thoát được một mạng. Không ngờ khi Jinhee chuẩn bị rời đi, lại bị em gái của Yuha chặn lại. Tên của bố tôi là Park Hyoshop, nghe nói thím là bạn cũ của bố cháu. Không sai, thím à, chúng ta tìm một nơi để nói chuyện đi. Hóa ra em gái Yuha nghe ngóng được Jinhee là kẻ lừa tình, cứ nghĩ cô đến để lừa tiền bố mình, cảnh cáo bà rời xa bố mình một chút. Jinhee lại nói với cô, bố cô khi ở trong nước vẫn luôn yêu đơn phương tôi. Ông ấy vì yêu tôi còn chủ động đề nghị bỏ nhà đi cùng tôi. Em gái Yuha chạy đến cửa hàng giày của bố, hỏi bố có phải bố đã từng bỏ nhà đi với thím Jinhee không? Hỏi khó thế mà cũng hỏi được. Em gái Yuha vừa hỏi xong, mấy đứa con và hàng xóm đều nghe được. Hai người thật sự bỏ nhà đi sao? Là thật sao? Hai người có bỏ nhà đi không? Có hay không? Hai người có làm vậy không? Có hay không? Đây đều là chuyện của trước kia, trước khi các con sinh ra. Rốt cuộc tại sao Jinhee lại nói những lời này? Lẽ nào đến bây giờ cô vẫn còn để tâm chuyện trước kia? Yuha bận rộn cả một ngày, khi về nhà hai chị em và con gái đã ngủ rồi. Lần nào cũng dẫm vào em, lần sau chị sẽ cẩn thận. Phòng nhỏ như vậy mà 4 người ngủ, đâu phải phòng tránh nạn. Ôi thật là. Từ khi cô mang Eunsu về phòng nhỏ này, căn phòng vốn bé tí ti này có tận 4 người ngủ. Ngày hôm sau mọi người dùng bữa sáng, vẫn còn nghĩ chuyện của bố và thím Jinhee đã từng yêu nhau, làm không khí trở nên ngượng ngùng. Mẹ à, như thế nào gọi là bỏ trốn theo trai? Câu nói này vừa dứt đã khiến ông bố đứng ngồi không yên. Nói dối là phải đi làm việc. Jinhee, chúng ta nói chuyện một chút đi. Ở trước mặt bọn trẻ chắc chắn là thấy mất mặt lắm. Hai người gặp nhau, nói chuyện ban đầu hẹn cùng nhau bỏ nhà, hai người cứng đầu cứng cổ, làm hòa rồi xin lỗi đối phương, còn nói mình không đi. Ông nghĩ tôi sẽ bỏ qua việc bố tôi giúp tôi chọn đối tượng kết hôn sao? Tôi đã không quan tâm tất cả để bỏ trốn cùng ông là như vậy sao? Hôm đó xem như đã gặp được nhau, có thể cũng không thể đi đâu được. Hôm đó ở đấy vốn không có xe buýt. Jinhee về trong xe, càng nghĩ càng thấy sai. Hôm đó ở đấy vốn không có xe buýt. Ông ấy lẽ nào biết ngày hôm đó ở đấy không có xe buýt?
Jin-hee hỏi bố Ilha, ngày hôm đó, ông đến trạm xe buýt sao? Nếu không đi làm sao ông biết tôi vẫn chờ ông trong gió lạnh? Sau này mới biết không có xe buýt. Rõ ràng ông đi tại sao không xuất hiện? Tại sao ông lại để tôi bị bố bắt quay về thê thảm như vậy? Park Hyo-seop sẽ không đến đâu, cậu ta đã liên hệ với bố rồi. Cậu ấy nói nhà chúng ta đã phá sản rồi, con còn bám theo cậu ta sao? Bố lừa con. Hyo-seop không thể đối xử với con như vậy. Con rất hiểu anh ấy, nếu như không phải tên đó. Sao bố có thể tìm thấy con ở đây? Bố tôi đã từng đi tìm ông đúng không? Bố Ilha cứ nghĩ Jin-hee đã gặp được chàng trai tốt, có thể sống cuộc sống hạnh phúc. Khi đó ông không tự tin cho Jin-hee có cuộc sống tốt hơn nên mới không xuất hiện. Park Hyo-seop cũng đã từng có khoảng thời gian như vậy. Cũng nhờ Jin-hee mà ông được yêu mãnh liệt như vậy. Hôm nay em gái Ilha lại lên cơn xấu tính. Từ sau khi Ilha ly hôn đưa con gái về đây, ba chị em họ và Eun-su đều sống trong căn phòng chật ních. Chị sẽ ngủ ở phòng khách, vậy thì làm sao? Eun-su vẫn đang chiếm giường của em, nếu không em muốn chị phải làm thế nào? Em cứ tưởng thế nào, thì lấy bằng bác sĩ có tác dụng gì, cũng không tìm được việc, em xem rồi đến tiền thuê phòng chị cũng chẳng có. Đừng nói quá đáng với chị hai con như vậy. Suy nghĩ một chút đi, chúng ta đều là người nhà, vì vậy mới ở cùng nhau. Ở đây dọn dẹp một chút chắc hẳn vẫn ở được. Hôm nay, em gái Ilha gọi điện cho thím Jin-hee hẹn gặp bà, lại mặc toàn hàng fake. Xem ra hàng fake cũng cần tốn không ít tiền, tiêu tiền của mình, đương nhiên là tiền của đàn ông rồi. Hai chị em hiểu lầm Jin-hee một cách sâu sắc, đã xem phú bà Jin-hee là một kẻ lừa tình. Hai cô chỉ muốn nói có một chuyện thôi, bắt tôi phải tránh xa bố của hai cô ra. Vậy tôi hỏi cô một câu thất lễ. Cô cảm thấy bố cháu thế nào? Phản ứng chậm chạp nhạt nhẽo nhưng xến xẩm. Thực ra người bố cháu thích là kiểu của mẹ cháu. Cả đời này ông ấy chỉ yêu mình mẹ cháu thôi. Ông ấy chính xác là như vậy. Bởi vì quá đơn thuần, cho dù bị tiền, bị quyền lực uy hiếp, hay ngày tháng trôi qua, ông ấy không hề thay đổi. Nghĩ như vậy, ông ấy chính là người tôi cần, một người đáng tin cậy, một người không bao giờ thay đổi. Vậy nên tôi sẽ chấp nhận. Cái gì? Ông bố của các cô. Cảnh quay lại chuyển. Park Hyo-seop, mình yêu nhau đi. Bà lấy đâu ra tự tin đến vậy? Bố tôi sẽ không thích bà đâu. Park Hyo-seop, trả lời tôi đi, ông có muốn làm người yêu tôi không? Câu nói này khiến ông bố bối rối không biết phải làm sao. Một bên là tình đầu khó quên, một bên là con gái bảo bối ông thương. Jin-hee nhìn ra mình đã làm khó bố Ilha. Nếu như ông cần thời gian suy nghĩ thì không thành vấn đề. Tôi có thể đợi ông. Bố, nhất định là muốn tài sản của bố nên mới quyến rũ bố. Bà ta đúng là một con hồ ly tinh. Buổi tối, Ilha nhận điện thoại của Sun-ha, bảo cô nhanh chóng về nhà tham gia cuộc họp gia đình khẩn cấp. Sao vậy? Xảy ra chuyện gì rồi? Bà Jin-hee đã chủ động tỏ tình với bố của chúng ta. Cái gì? Còn nói ở trước mặt các chị nữa. Vốn dĩ bà ta muốn tuyên chiến với chúng ta, hay là chúng ta nhanh chóng giới thiệu người yêu cho bố đi? Hôm nay đi bệnh viện nói chuyện thế nào rồi? Khi nào thì bắt đầu đi làm? Chị tắm xong chưa? Vậy giờ đến lượt em, có phải em đã xảy ra chuyện gì đúng không? Với tính cách của chị ấy nghĩ thôi cũng biết, nhất định là lương và đãi ngộ khiến chị ấy không hài lòng. Chị ấy cứ nghĩ mình còn là phu nhân của người nhà giàu cơ đấy. Em im miệng đi, lời nói của em gái đã đâm vào nơi sâu nhất của trái tim cô. Hôm nay Hyun-ha hỏi Eun-su, bố của con bé có liên lạc với cô không? Bố cháu bận lắm. Ông bố bận cũng không liên lạc với con gái sao? Hyun-ha không có câu trả lời thỏa đáng, hỏi Eun-su bố cháu có nói chuyện với mẹ không? Có nói chuyện về tiền nong không? Ví dụ như phí sinh hoạt chẳng hạn. Ilha về đúng lúc nghe được những lời này. Lát nữa chúng ta ra ngoài nói chuyện đi, chị sẽ nói chuyện em muốn biết nhất. Ilha luôn giấu con gái chuyện ly hôn, sợ Eun-su sẽ bị tổn thương. Hyun-ha nói chuyện với em gái khiến Ilha rất tức giận. Ilha tặng cho em gái chiếc túi đắt tiền, quần áo hàng hiệu xé rách ở trước mặt em gái. Đau quá, sau này em có còn dám nói linh tinh với Eun-su nữa không? Em không dám nữa, không dám nữa. Sun-ha nhìn thấy túi xách và quần áo quý giá của mình khóc nức nở. Nhìn thấy cô như vậy Ilha lại mềm lòng. Đây là chiếc túi đắt nhất của em. Bởi vì rất đắt nên không mang đi chơi nhiều. Đợi chị hai kiếm được tiền rồi sẽ mua cho em cái mới. Bây giờ còn giả vờ làm người tốt, ai bảo em nói chuyện đó với Eun-su, xin em. Chị vì bảo vệ Eun-su nên mới ly hôn, vậy nên đừng nói những lời khiến con bé tổn thương. Em biết em sai rồi. Đi thôi, đợi em với. Hôm nay, bố Ilha hẹn gặp Jin-hee. Điều khiến Jin-hee bất ngờ là bố Ilha lại từ chối lời tỏ tình của Jin-hee. Vậy tại sao lại từ chối? Bởi vì tôi là bố của các con. Tiệm giày của bố Ilha hôm nay có vị khách không mời. Cô là mẹ của bạn trai chị gái Sun-ha. Bà ta chê Sun-ha không học thức, không ra thế, còn có tuổi rồi. Bà nhờ bố Ilha nghĩ cách tách hai đứa ra,
Con bé đã trưởng thành rồi, tôi cũng là bố của con bé, cũng không thể bắt hai đứa nó chia tay. Nói vậy ông vẫn không hiểu. Vậy đích thân tôi sẽ cho ông xem. Người phụ nữ ác độc bắt đầu đập phá đồ. Đến tiệm người khác đập đồ không hay đâu. Bây giờ tôi làm như vậy là để cảnh cáo ông, nhìn thấy bố mẹ hai bên như kẻ thù bọn chúng có thể không chia tay sao? Nhìn thấy việc này vẫn không chia tay thì con gái ông không phải là người. Người phụ nữ này càng ngày càng quá đáng. Bố yêu Ha vì con gái nên không ngăn cản bà ta. Thế nhưng đúng lúc này Jin Hee xuất hiện. Bà là ai? Vậy còn bà là ai? Sao lại không biết chừng mực như vậy? Cuộc đời con người chỉ có hai cơ hội để thay đổi vận mệnh, một là khi sinh ra, hai là khi kết hôn. Bố mẹ không thể nào chọn, nhưng đối tượng kết hôn con có thể chọn. Tại sao con nhất định phải phá vỡ cơ hội có thể thay đổi cuộc đời con? Mẹ à, con thích cô ấy. Cái tình cảm đó sẽ nhanh quên thôi, trước đây con cũng như vậy. Mẹ của bạn trai Sun Ha đến tiệm giày đập phá đồ trong tiệm, bố yêu Ha vì con gái không ngăn cản bà ta. Thế nhưng phú bà Jin Hee không ưa bà ta. Sao lại không biết chừng mực gì cả, đừng lo chuyện bao đồng, tôi không phải người khác. Nhưng tôi sẽ đi một chuyến đến công ty của bà, làm những chuyện mà bà đang làm ở tiệm giày này, khiến con trai bà không có cách nào đi làm ở công ty hiện tại. Nghe đến đây bà ta giánh ngang, bà nghĩ tôi ngu ngốc nên mới không phản kháng lại sao? Không nói câu nào vì tôi lo lắng sẽ làm con gái buồn. Bà ta là mẹ của bạn trai con gái tôi, vậy nên tôi mới cố gắng nhẫn nhịn. Bây giờ ông đáng nổi giận với tôi sao? Đúng, tôi đang rất giận đấy, ai bảo bà lo chuyện bao đồng. Lời của bố yêu Ha khiến Jin Hee tức không chịu nổi, là tôi quá đáng sao? Làm cha mẹ điều đau khổ nhất là lo lắng cho con cái của mình. Buổi tối Sun Ha không hay biết chuyện xảy ra vào sáng nay. Thế nhưng bạn trai Kyung So tâm trạng rất tệ. Em biết không, anh thật sự rất thích em, nhớ điều này là được rồi. Thực ra anh không biết rằng em còn thích anh hơn. Họ rất sợ việc mất đi đối phương. Trong nhà, Sun Ha đang cho hai đứa em ruột xem ảnh của bạn trai. Nhìn hai người xứng đôi quá. Sun Ha à, chúng ta nói chuyện đi, bố sợ con thích như vậy. Chỉ là vì đã đến tuổi rồi nên mới gấp gáp muốn kết hôn. Kyung So anh ấy đối xử với con rất tốt. Từ trước tới nay con chưa gặp ai giống anh ấy, người thích con vô điều kiện. Anh ấy còn thể hiện tình yêu của mình với con. Nghe thấy lời con gái nói, những lời ông muốn nói ra đành phải nuốt lại vào trong. Kyung So bạn trai của Sun Ha đến tiệm giày. Anh đang rất căng thẳng. Cậu là ai? Tại sao lại đứng trước cửa tiệm tôi để nhìn lén? Cháu là con rể tương lai của bác ạ. Tại sao bác không nói chuyện của mẹ cháu cho Sun Ha biết? Tôi sợ con bé sẽ đau lòng, vì vậy không nhẫn tâm nói với nó. Bố yêu Ha không hy vọng con gái mình có mẹ chồng như vậy. Ông hy vọng Kyung So hãy chia tay với Sun Ha. Cháu sẽ thuyết phục mẹ cháu giải quyết vấn đề này. Cháu bảo đảm sẽ không làm Sun Ha tổn thương. Cháu thật sự không muốn chia tay với Sun Ha. Ông ở đây làm gì? Bởi vì không muốn về nhà. Lúc này đi chơi là cách tốt nhất, cùng nhau đi chơi đi. Cảnh này khiến hai người nhớ lại những ngày đầu khi yêu. Lúc đó bố yêu Ha là người không giỏi biểu đạt cảm xúc của mình. Tính cách của Jin Hee phóng khoáng vừa hay bù đắp cho ông. Mười mấy năm trôi qua, hai người trải nghiệm những niềm vui của tuổi trẻ. Không ngờ nơi đây vẫn giống như trước kia, dường như đã trở lại thời thanh xuân. Hôm nay hai người rất vui, cảm giác đã trẻ lại rất nhiều. Hôm nay, mới sáng sớm Yêu Ha đã nhận được điện thoại của giáo sư bệnh viện, biết được con gái mình thuộc nhóm máu hiếm. Nếu như là như vậy, trong nước không biết có bao nhiêu người nhóm máu này, 200-300 người sẽ có 100 người đúng không? Yêu Ha cô biết mà, Eun Su chỉ cần nhận được nhóm máu nhất định sẽ có chuyển biến tốt. Buổi sáng, chị em trong nhà phát hiện từ tối qua đến bây giờ không thấy bố đâu. Có phải ông ngoại chuyển nhà rồi không? Nghĩa là sao? Đồ đạc của ông ngoại không thấy đâu. Đến phòng của bố xem, phát hiện phòng của ông bố trống trơn, điện thoại thì tắt máy, cửa tiệm không có người. Mấy cô cậu quá đáng rồi, ông ấy đã chuyển lên sân thượng rất lâu rồi, bây giờ mấy đứa mới phát hiện ra sao? Vì vậy bố đã lén lút chuyển lên kho ở sân thượng rồi sao? Bố của các cháu, cả đời này chỉ vì các cháu mà sống, một người đàn ông hơn 20 năm chỉ vì con cái, các cháu cứ nghĩ là dễ dàng lắm sao? Ông bố tối qua uống rất nhiều, vừa mới tỉnh được một chút phát hiện Jin Hee cũng ở trong phòng của ông. Điều này khiến ông sợ hãi không dám nói câu nào. Jin Hee à, bà ơi, về nhà ngủ đi, ở đây là nhà tôi, bà nhanh dậy đi, nhanh lên. Không ngờ lúc này, các con thật sự đã tìm lên đây. Lúc này ông bố sợ hãi, các con thấy không ai trả lời. Vừa chuẩn bị rời đi, trời ơi làm gì mà ồn vậy? Bên trong có tiếng gì vậy? Em cũng nghe thấy, nhìn thấy không thể trốn được nữa. Ông bố giả vờ vừa ngủ dậy đi ra, bố muốn chúng con để bố một mình ở lại nhà kho sau đó quay về, làm sao chúng con yên tâm được. Bố à, bố đừng giận nữa, bố nói rồi, không phải vì chuyện của các con, đừng để ý quá. Không ngờ lúc này Jin Hee từ trong phòng đi ra. Bố. Xin anh đừng ra nước ngoài, xin anh hãy ở lại bên cạnh Eun Su. Hóa ra hôm nay con gái Yêu Ha đột nhiên bị ngất, đầu thì nóng. Ông ngoại vội vàng đưa cô bé đến bệnh viện. Chịu đựng một chút nhé Eun Su, chịu một lát thôi. Yêu Ha lúc này đang đi khắp nơi tìm người phù hợp với nhóm máu của Eun Su.
Sau bao ngày vất vả, cuối cùng cũng tìm được người có nhóm máu phù hợp, nhưng đối phương không thể hiến máu. Nếu con của tôi không thể truyền máu ngay, có thể sẽ gặp nguy hiểm. Hóa ra người phụ nữ này đang mang thai, cô mang thai rồi, chúc mừng cô, chúc cô mẹ tròn con vuông. Sau khi ra ngoài, Ilha nhận điện thoại của bố, nói với cô Eunsu bây giờ đang ở trong bệnh viện. Bố hỏi Ilha, Eunsu rốt cuộc bị làm sao? Nhưng cô sợ bố lo lắng nên không đem mọi sự tình nói ra. Chẳng phải em đi tìm người hiến máu sao? Tìm thấy chưa? Ilha lúc này cảm thấy rất bất lực, cô không tìm thấy người có nhóm máu hiếm này, con gái cô không thể nào chữa trị, cũng may bên cạnh cô còn có người nhà. Điều này khiến trái tim cô có được sự an ủi. Bà thím Jinhee phát hiện con búp bê Hyo-seok tặng bà không thấy đâu nữa. Hóa ra kể từ hôm Jinhee và bố Ilha uống rượu say, bị các con phát hiện hai người ngủ chung một phòng. Thấy vậy tất cả mọi người kinh ngạc, bố và bà ấy chỉ ngủ thôi, còn ngủ riêng nữa. Đúng không Jinhee, ông nói như vậy mà có thể chấp nhận được sao? Cái gì? Jinhee diễn quá sâu, còn nói những câu khiến người khác hiểu lầm. Điều này khiến Hyunha và Sunha tức giận. Ông bố ngượng ngùng kéo Jinhee ra bên ngoài. Về đến nhà, Hyunha ức đến phát khóc, Sunha cũng không vui vẻ. Cũng may có con trai vẫn hiểu bố nhất. Nhưng con vẫn có chút ngạc nhiên, tại sao lại đưa bà ấy về nhà, đi ra ngoài thuê phòng? Thuê phòng? Không phải. Cái đứa này hư thật. Giúp ông nói chuyện cũng phải giáo huấn sao? Jinhee về đến nhà cũng bị con trai hỏi tối qua đi đâu. Rốt cuộc mẹ đã đi đâu? Mẹ ra ngoài hóng gió thôi, bởi vì có chuyện cần phải nghĩ. Một mình mẹ sao? Có mình mẹ thôi. Hôm nay bố của Ilha ở trong bệnh viện chăm sóc Eunsu. Lúc này Jinhee gọi điện đến, ông đang ở đâu? Sao lại nói nhỏ như vậy? Ở bệnh viện, ông bị ốm à? Là cháu ngoại của tôi bị ốm. Không ngờ bố Ilha vừa về nhà, Jinhee đã đứng ở cửa đợi ông. Ông bố giật mình nhìn tứ phía, nhìn xem có bị các bình rượu mơ nhìn thấy không. Jinhee lo lắng, ông buồn bã, đã cố ý chạy đến an ủi ông. Khi tâm trạng không vui, còn có người có thể cùng tôi nói chuyện. Thật tốt. Khi hai người đang tâm sự vui vẻ thì bị con gái lớn nhìn thấy. Jinhee ôm con búp bê bố Ilha tặng cho cô vui vẻ giống như một đứa trẻ, khiến hai người tìm được cảm giác yêu khi còn trẻ. Một ngày như hôm nay, bố bắt buộc phải đi tìm bà thím đó sao? Eunsu ở bệnh viện đang lo lắng sắp phát điên, mới có một ngày mà bố đã không chịu nổi sao? Lời của con gái khiến ông có chút khó chịu. Hôm nay, giáo sư cuối cùng cũng giúp Ilha tìm được người có nhóm máu phù hợp với con gái. Hóa ra người này chính là bác sĩ Eunte mà Ilha đã từng gặp. Giáo sư đã đến sân bay rồi, anh ấy nói có việc gấp phải đi Mỹ một chuyến. Anh ta mấy giờ lên máy bay? Hỏi xem có thể ra nước ngoài muộn một chút được không? Nhưng điện thoại của anh ấy đã tắt máy rồi. Ilha lòng nóng như lửa đốt chạy nhanh đến sân bay. Không được, anh không thể đi. Eunte lúc này đang đau đầu về việc tiền hỗ trợ trị liệu. Vấn đề không phải là tiền, mà là đe dọa đến tính mạng. Những người đó không đả thông tư tưởng được với chú. Họ là người nước ngoài, thật sự không quan trọng sao? Anh rể, cho dù làm cách nào cũng không lấy được tiền hỗ trợ đó. Anh nghĩ em sẽ từ bỏ như vậy sao? Chỉ cần anh vẫn là chồng của chị cậu, thì cậu tuyệt đối không còn cách nào để lấy. Ilha vẫn đến kịp, tiền hỗ trợ tôi sẽ đưa anh. Tôi sẽ nghĩ cách để giúp anh, cho dù dùng cách nào tôi cũng sẽ giúp. Chỉ xin anh Eunte đừng ra nước ngoài. Nhất định anh phải cứu con gái của tôi. Xin anh hãy ở lại bên cạnh Eunsu. Xin anh hãy giúp tôi, Eunsu con gái tôi bây giờ cần phải truyền máu. Chỉ có anh mới giúp được con bé. Bỏ tay ra. Không ngờ bác sĩ Eunte không dễ gần. Trong mắt đồng nghiệp, lại gọi điện sắp xếp chuẩn bị truyền máu chữa trị cho con gái của Ilha. Điều này khiến rất cảm động. Do bác sĩ Eunte cũng là nhóm máu hiếm, gần đây đã truyền máu liên tục 2 lần. Y tá lo lắng nếu cứ tiếp tục như vậy, Eunte có thể sẽ bị ngất. Không sao. Hôm nay là ngày Ilha đưa Eunsu ra viện. Cả nhà vì chúc mừng hai mẹ con về nhà, đã cố ý trang trí căn nhà thật ấm áp. Hôm nay là bữa tiệc chúc mừng cháu ra viện, là bữa tiệc của cháu sao? Đúng vậy, cả nhà cảm ơn vì cháu đã bình an quay trở về, cố ý chuẩn bị vì cháu đấy. Ngày hôm sau, Ilha đã chuẩn bị bữa trưa phong phú dinh dưỡng cho Eunte. Eunte từ trước tới nay luôn ăn mì gói, nhìn thấy vậy thì bất ngờ. Món thịt bò xào này cũng rất ngon. Cá hồi hỗ trợ bổ sung sắt, thịt bò xào cũng có thể tăng hàm lượng máu. Dường như chuẩn bị những món ăn này là vì muốn rút máu của tôi, khiến tôi cảm thấy không muốn ăn. Không phải tôi vì máu của anh nên mới chuẩn bị đồ ăn cho anh. Tôi thấy thật buồn cười. Phú bà Jinha quay lại biệt thự, nhìn căn phòng trống không, bất giác bà thấy trong lòng thật trống rỗng và cô đơn. Dường như đột nhiên không muốn đến phòng để bật đèn. Không phải là không muốn, đúng hơn phải nói là sợ. Jinhee tháo trang sức đắt tiền xuống, thay giày thể thao, giống như một cô gái trẻ nhảy chân sáo đi tìm người đàn ông đó. Nhìn thấy Jinhee muộn vậy rồi còn chạy đến đây, khiến bố Ilha có chút bất ngờ. Jinhee lấy 2 lon bia ra muốn uống với ông. Trước đây chúng ta yêu nhau đi. Sao lại nhắc đến chuyện đó? Tôi muốn thu hồi lại câu nói đó. Nghe đến đây bố Ilha có chút thất vọng, từ bạn gái tình đầu đã chuyển qua
Không ngờ đến tuổi già rồi còn có cơ hội ở bên nhau. Đây cũng khiến họ không muốn bỏ lỡ một lần nữa. Chúng ta sống cùng nhau đi. Lần này đừng từ chối tôi nữa. Ông đã từng nói sợ ở một mình trong phòng khi trời tối đến. Tôi cũng bắt đầu sợ khi sống một mình. Vì vậy chúng ta đừng ở một mình nữa. Hôm nay Ilha vì con gái đã đồng ý với bác sĩ Euntae sẽ tập hợp tiền chữa trị. Cô hạ quyết tâm phải đi làm kiếm tiền. Thế nhưng nhà chồng lại vì ngăn cản chuyện ly hôn bị lộ ra ngoài, luôn cản trở cô đi làm ở bên ngoài. Tôi sẽ không nói ra chuyện ly hôn, nhưng nếu như các người ngăn cản tôi làm việc tôi sẽ không nhịn nữa đâu. Nếu đã như vậy, quyền nuôi dưỡng của cha Euntae, tốt nhất đừng có lấy quyền nuôi con ra để uy hiếp tôi, nếu không tôi sẽ nói ra toàn bộ chuyện trong nhà hào môn. Cùng lúc này Euntae vào thăm Eunsu. Mẹ cháu đi đâu rồi, đóng tiền học chưa? Nhưng mẹ cháu không có tiền. Sao mẹ cháu không có tiền? Nghe nói sau ly hôn đều không có tiền. Cái gì? Cháu vừa nói gì? Ilha tìm được chủ tịch bệnh viện, đồng ý đảm nhiệm tổ trưởng bộ phận đầu tư của bệnh viện. Hóa ra bệnh viện này luôn muốn tìm nhà chồng cũ của Ilha để đầu tư, nhưng không có cửa. Biết được thân phận của Ilha, anh ta lại bắt đầu lôi kéo. Euntae biết được đã ly hôn liền xông vào. Phu nhân của tập đoàn Hai Gia vừa mới đồng ý sẽ đảm nhiệm tổ trưởng đầu tư sự nghiệp mới của bệnh viện. Cô thật sự chấp nhận lời đề nghị của anh ấy sao? Lấy thân phận là con dâu của tập đoàn Hai Gia. Sao vậy? Có vấn đề gì không? Không có gì cả. Nhìn thấy dáng vẻ hạnh phúc của mẹ con Ilha, Euntae bỗng dưng thấy lo lắng cho Ilha. Cô rước họa vào người, sao có thể giải quyết đây? Con trai đang chơi búp bê của Hyosop tặng cho mẹ, nghe thấy âm thanh phát ra từ con búp bê. Cái này mẹ mua ở đâu vậy? Mẹ mua ở trên đường về nhà. Đây là tiếng gì vậy? Tiếng con búp bê kêu. Nghe thấy âm thanh của con búp bê phát ra, Jinhee hào hứng như một đứa trẻ. Mày còn thành thật hơn so với Park Hyosop. Bố Ilha lúc này đang thiết kế một đôi giày độc nhất vô nhị cho Jinhee. Liệu có xa hoa quá không? Phong cách đơn giản không màu mè rất hợp với Jinhee. Hôm nay, Sunha nghe thấy lời đàm tiếu của hàng xóm. Nghe nói là rất xinh đẹp. Xem như tiệm giày bị cướp đi cũng chết một cách cam lòng. Nghe xong Sunha rất tức giận. Đến nơi ở của bố, nhìn thấy ảnh của mẹ mình được bố cất vào trong tủ kéo, khiến trong lòng cô càng thấy khó chịu hơn. Kể từ ngày người phụ nữ đó bắt đầu vào nhà chúng ta, hàng xóm đều nói bố những lời rất khó nghe. Sunha, tại sao bố phải bị người khác nói thành ra như vậy? Tại sao bố không thể sống một mình như hiện tại được sao? Khi con hơn 20 tuổi, vì để chăm sóc cho các em và bố mà phải bỏ tất cả. Tại sao con phải làm như vậy? Đều là vì bố luôn hy sinh vì chúng con, vì vậy chỉ vì các con mà sống. Đừng để người khác nói ra nói vào, phải tiếp tục sống như vậy. Lời của con gái khiến ông rất buồn. Bố sẽ tiếp tục sống như những lời con nói, bởi vì già rồi sống cũng giống như người sắp chết. Nhưng chúng ta tại sao phải sống như vậy? Đến tuổi này rồi, trái tim vẫn còn rung động, nó không già cũng không chết đi. Trái tim của bố vẫn đập. Hôm nay Sunha nghe những lời đàm tiếu của hàng xóm. Cháu đấy, đừng ngăn cản bố, cứ xem như hồ ly tinh lừa ông ấy thì làm sao? Đến tuổi đó rồi có thể vẫn còn phong độ cũng không dễ dàng gì. Nghe nói cũng rất xinh đẹp, nếu tiệm giày có bị cướp đi cũng cam lòng. Bố biết gần đây hàng xóm nói gì không? Từ khi người phụ nữ đó bước vào gia đình chúng ta, hàng xóm đều nói bố bằng những lời khó nghe. Hy vọng bố đừng lấy bà thím Jinhee kia, tiếp tục cuộc sống một mình. Chỉ vì có tuổi rồi, chỉ vì già rồi. Bố vốn dĩ có thể sẽ làm như vậy, nhưng trái tim bố vẫn còn biết rung động. Trái tim của bố vẫn chưa già, cũng chưa chết tâm. Trái tim bố vẫn còn đập. Sau khi Sunha đi, Hyosop quỳ xuống sàn nhà khóc đau khổ. Tuổi trẻ ông đã bỏ lỡ cơ hội ở bên cạnh Jinhee, bây giờ thì bị con cái phản đối. Trong lòng ông thật sự rất khó chịu. Lẽ nào bạn thật sự muốn bố sống cô độc cả đời sao? Tại sao không cho bố yêu đương? Cả đời này người bố nương tựa vào nhất chính là chị. Lẽ nào chị không nghĩ sau khi chị kết hôn bố cũng sẽ rất buồn? Trong các con, chỉ có Ilha là ủng hộ bố. Cô hy vọng bố có thể tìm thấy hạnh phúc của mình. Sáng sớm, Ilha vừa cầm sách học vừa chuẩn bị đồ ăn sáng cho bố. Cô biết chắc chắn bố chưa ăn gì cả, vẫn cắm cúi vào làm việc. Bố cứ làm theo suy nghĩ của mình đi. Chúng con chỉ là phận làm con, không thể thay bố quyết định cuộc đời. Thực ra trong lòng con rất biết ơn cô Jinhee đã cho bố tình cảm này. Con thật sự nghĩ như vậy sao? Đương nhiên rồi. Nghe xong dường như có động lực hơn. Cảm ơn con. Sunha lúc này gọi điện cho Jinhee, muốn hẹn gặp bà. Nếu như bà đối xử với bố tôi không thật lòng, làm ơn đừng khiến ông ấy động lòng. Xin bà hãy để chúng tôi giống như hiện tại, sống một cuộc sống vui vẻ. Ý của là bố cô ở bên cạnh có các cô là đủ rồi. Từ trước tới nay chúng tôi đều rất vui vẻ. Bây giờ người ông ấy lo lắng nhất chính là cô. Về đến nhà Jinhee thấy tâm trạng rất tốt. Không phải là nhẹ nhàng rung động, mà là rung động một cách mãnh liệt, làm tốt lắm. Hôm nay Sunha ngồi thẫn thờ ở công ty. Không ngờ cấp trên nói với cô,
Xem ra mẹ chồng tương lai của cô không dễ đối phó. Anh đã từng gặp mẹ Jun Kyung rồi sao? Đương nhiên rồi, từ sáng đến tối đều tới công ty chúng ta. Lại nhắc đến mẹ chồng tương lai, bà ta đã từng đến tiệm giày của bố cô. Cô không biết sao? Chính là ngày công ty chúng ta tổ chức nếm thử. Ngày tổ chức nếm thử sao? Sun Ha hỏi bạn trai của mình. Mẹ của anh có phải đã từng đến tiệm giày của bố em không? Nghe đến đây, Jun Kyung lại thấy căng thẳng. Anh sợ Sun Ha biết mẹ mình đến tiệm giày của bố cô đập phá. Vẻ mặt né tránh của anh, trong lòng cô đã có đáp án, gọi điện cho mẹ của Jun Kyung hẹn gặp bà ta. Con trai bà biết được chuyện này, vội vàng đến trước cô. Mẹ, đủ rồi đấy, sao mỗi lần nhắc đến tổ trưởng Park con lại căng thẳng vậy? Chúng ta đi thôi. Bỏ mẹ ra, anh quỳ trước mặt mẹ mình, muốn bà nhanh chóng rời khỏi đây cùng mình. Nếu như mẹ không đi theo con sẽ lập tức nằm xuống đất ăn vạ khiến mẹ mất mặt, không ngẩng đầu lên được. Không ngờ tất cả việc này đã bị Sun Ha nhìn thấy. Mẹ của Jun Kyung lấy ra một phong thư, bên trong có một sắp tiền, cái này không phải cho cô, mà là cho bố cô. Tôi đã từng đến tìm ông ấy, có phá hỏng vài đôi giày da, nên tôi muốn đền bù một chút tiền. Kết thúc tại đây đi, nếu như Jun Kyung và cô đoạn tuyệt mối quan hệ, để anh ấy tới nhà chúng tôi sinh sống. Đến lúc đó cô sẽ làm gì? Cô cảm thấy Jun Kyung sẽ làm như vậy sao? Nếu như cô vẫn kiên trì, anh ấy sẽ làm như vậy. Nhìn cô trông có vẻ giống như một người đơn thuần, không ngờ lại ghê gớm như vậy. Nếu như quá hiền thì không thể nào bảo vệ được các em của tôi, vậy nên xin cô hãy chờ quyết định của cháu. Cho dù có phải chia tay hay dẫn Jun Kyung theo đi, đều do tôi quyết định. Mẹ của Jun Kyung bị chọc tức đến sắp khóc. Không ngờ trông giống cô gái hiền lành, nhưng lại là một con sói. Nhìn thấy bạn trai bảo sao nghe vậy khiến Sun Ha thật sự rất thất vọng. Em đánh anh đi, cứ đánh tiếp đi. Đánh khi nào em hả giận thì thôi. Jin Hee lúc này lái xe sang đến tìm bố Yêu Ha. Đến lời cầu hôn của tôi ông cũng muốn từ chối sao? Bà có thể cho tôi một chút thời gian được không? Park Hyo Sop, ông tiến bộ không ít đâu. Kỳ lạ thật, bà là đàn bà con gái, lại dám cả gan nói những câu như vậy với tôi. Bởi vì tôi thích ông. Ông chỉ cần nhìn tôi 5 giây, trái tim ông sẽ loạn nhịp. Đừng nói nữa, meo meo meo, 3 tiếng mèo kêu của Jin Hee đã khiến trái tim đang rung động của ông bố sắp nhảy ra ngoài. Ông bối rối nhanh chóng chạy đi. Tôi có thể tự về được. Không được đâu, lần nào cũng để bà tự về. Hôm nay không có khách hẹn, tôi có thể đưa bà về. Kỳ lạ, chiếc xe này sao lúc nào cũng dừng ở đây. Hyo Sop lái xe đưa Jin Hee về nhà. Không ngờ sắp đến nơi rồi, đột nhiên có một người đi ngang làm ông phải phanh gấp lại. Thế nhưng xe phía sau vẫn đang theo sau. Xuống xe, nhanh xuống xe. Lại gặp con trai của Mion đây. Ông lái xe kiểu gì vậy hả? Tôi sống đến tuổi này rồi, chưa bao giờ gặp một đứa vô giáo dục như vậy. Thật sự muốn xem bố mẹ của cậu ta trông như thế nào. Chúng ta gọi cảnh sát giải quyết đi. Jin Hee nhanh gọi cảnh sát đi. Jin Hee bị gọi đến tên, Jin Hee giật cả mình, anh thanh niên này chính là con trai của bà. Không, chia tay đi, tìm một cô gái mà mẹ anh thích đi. Cô gái có thể cả đời này làm anh là một chàng trai tốt. Cô ta sẽ không có gan dẫn Jun Kyung bỏ nhà đi đâu nhỉ. Bạn trai của về đến nhà, nhìn ảnh của hai người trong lòng vô cùng buồn bã. Yêu Ha vừa tan làm, nhìn thấy chị gái ngồi một mình trong công viên. Sao chị lại ngồi đây? Chị và Jun Kyung chia tay rồi. Nhìn thấy chị gái đau lòng như vậy, Yêu Ha ôm chị vào lòng. Có lẽ để chị gái khóc sẽ dễ chịu hơn. Đúng lúc này bố Yêu Ha đang cãi nhau với con trai của Jin Hee. Jin Hee lúc này vẫn chưa chuẩn bị nói hết tất cả với bố Yêu Ha. Nhưng con trai bà đang chạm mặt với người bà yêu nhất. Trong lúc khẩn cấp Jin Hee lái xe rời đi. Tại sao mình phải chạy trốn, nên bình tĩnh lại ngăn họ cãi nhau, giải thích sự việc cho rõ ràng rồi giới thiệu hai người với nhau. Tại sao lại bị mình làm cho rối tung? Bố về nhà, Hyun Ha đưa cho bố xem ảnh chụp chung của bà thím Jin Hee và đại diện tập đoàn. Người này là đại diện của công ty chúng con, nhưng con nhìn bức ảnh này, người này sao lại đi cùng với Jin Hee? Hơn nữa hai người họ đều đi vào cùng công ty, thần kỳ thật đấy. Về đến phòng, bố Yêu Ha cảm thấy Jin Hee có chuyện gì đó giấu mình. Chị cả thất tình không ra ngoài ăn sáng, điều này khiến bố lo lắng. Cả nhà chỉ có mình Yêu Ha biết chị gái thất tình. Chuyện của chị trước mắt đừng nói cho bố và hai đứa kia biết. Chị yên tâm đi, hôm nay Yêu Ha trang điểm xinh đẹp. Lúc này bác sĩ Eun Tae gọi điện đến, sẽ đến đón Yêu Ha đến triển lãm mỹ thuật. Cô đi phỏng vấn sao? Trang điểm xinh đẹp như vậy, bởi vì tôi biết người đó khá coi trọng vẻ bề ngoài. Vậy trên đường đi tôi sẽ mua quần áo, cả người chỉ toàn là khử trùng. Hình tượng này có thể sẽ càng họ hài lòng hơn. Yêu Ha và Eun Tae vì tiền hỗ trợ chữa trị mà đi khắp nơi. Lần này họ đến phòng triển lãm là để tìm vốn đầu tư. Không ngờ một Eun Tae luôn âm thầm cống hiến vì sự nghiệp công ích lại được chào đón đến vậy. Là giáo sư Dung Eun Tae sao? Xin hỏi cậu là con trai của tiến sĩ Dung Duk Win đúng không? Vâng, là tôi. Rất vui được làm quen với cậu. Bạn trai của Sun Ha lại đến tiệm giày của bố cô. Cậu đến đây làm gì? Cháu không liên lạc được với Sun Ha. Nói vậy là có ý gì? Chúng cháu chia tay rồi. Nghe đến đây ông bố rất tức giận. Hôm đó cậu hứa sẽ thuyết phục mẹ cậu chấp nhận con gái của tôi, bây giờ lại nói chia tay. Cháu xin lỗi. Bố ra công viên thì tìm thấy Sun Ha, nhưng tại sao con không khóc? Con đâu có tư cách để khóc.
Bố thấy chắc là con khóc cả đêm rồi, con không khóc, trái tim bố lại càng đau. Trong lòng bố rất buồn. Con gái thứ thì bị nhà hào môn đuổi ra khỏi nhà. Bây giờ con gái lớn thì bị mẹ của bạn trai ghét. Điều này làm ông không mấy dễ chịu. Hyun Ha nghe hàng xóm nói gia đình cô sắp đổi đời rồi. Cô nói vậy là sao? Ngưỡng mộ quá, ngưỡng mộ mấy đứa thật. Có một tòa nhà dưới danh nghĩa Jin Hee đúng không? Lại còn là đại cổ đông của tập đoàn YTL. Nếu như hai người họ kết hôn, thì cuộc đời của cháu sẽ được thay đổi 360 độ. Cháu sẽ trở thành con gái của chủ nhân tòa nhà đó. Đúng lúc này, hôm nay Jin Hee tham gia lễ kỷ niệm của công ty. Thế nhưng bố Yoo Ha cũng một mình đến nơi này. Xin mời Lee Jin Hee, nguyên lão cổ đông của công ty. Hôm nay các vị khách quý nói vài câu miễn cưỡng. Xin các vị hãy cho một tràng pháo tay nồng nhiệt nhất để chào đón cô ấy. Tôi rất mong chờ có thể nhìn thấy tập đoàn YL khiến tôi tự hào. Cảnh quay chuyển, chúng ta chia tay đi. Hôm nay, Hyo Sok phát hiện người phụ nữ ông yêu lại là một phú bà giàu có. Hyo Sok, sếp Lee, bây giờ các lãnh đạo đang chờ bà. Vào đi. Jin Hee sau khi tham gia hội nghị xong đã gọi điện cho Hyo Sok, nhưng không ai nghe máy. Không phải ông ấy giận thật rồi chứ? Mày biết không, tao thật sự không cố ý lừa ông ấy. Cùng lúc này Yoo Ha cũng nhận được điện thoại của giám đốc triển lãm phòng mỹ thuật. Nghe thấy viện trưởng hẹn gặp mình, Yoo Ha cũng rất hào hứng. Mẹ Eun Su có dự cảm rất tốt, mẹ cảm thấy tất cả đều đang rất thuận lợi. Đầu tiên cô quay lại bệnh viện, nói tin tốt này cho Eun Tae biết. Thật sao, chúng ta có lấy được một khoản tiền tài trợ sao? Giám đốc Hyu vừa gọi điện đến chắc hẳn đã là khởi đầu tốt. Tôi sẽ thể hiện thật tốt. Thế nhưng sự việc không tiến triển theo như dự đoán. Có thể mọi người đều biết tôi giàu có. Người tiếp cận tôi giống như cô cũng không ít. Đương nhiên tôi rất có thiện cảm với Jun Eun Tae, nhưng tôi sẽ không vì cậu ấy mà đầu tư nhiều tiền như vậy. Cô Park Yoo Ha, cô nghĩ quá đơn giản rồi. Lúc này lòng Jin Hee rất bồn chồn, bà lấy hết dũng khí đi đến gần tiệm giày của Hyo Sok. Tôi xin lỗi, tôi không cố ý lừa ông đâu. Vốn dĩ bà không lừa tôi cái gì cả. Ông thật sự không giận sao? Tôi có một người bạn giàu có, tại sao phải giận? Thực ra vốn dĩ tôi cứ nghĩ bà sống rất vất vả. Vậy nên trong lòng thấy rất khó chịu. Quá tốt rồi, hóa ra bà sống vẫn rất tốt. Cảm ơn ông. Vậy mối quan hệ của chúng ta sẽ không có gì thay đổi chứ? Hyun Ha sau khi biết được tin bà thím Jin Hee là một phú bà chính hiệu, bắt đầu lấy lòng bố của mình, dùng hết tiền thưởng mua cho bố thực phẩm dinh dưỡng. Bố biết không con là người đối xử tốt nhất với bố. Từ trước tới nay Hyun Ha chưa bao giờ vào bếp, nay lại về nhà đích thân chuẩn bị bữa tối cho bố. Điều này khiến Yoo Ha vừa đi làm về cũng rất bất ngờ. Chị Sun Ha dường như thật sự muốn giúp bố tìm đối tượng tái hôn. Nghe nói hôm nay còn đến cơ quan hôn nhân báo danh cho bố. Cái gì? Không ngờ Sun Ha lại định giúp bố tìm bạn đời. Nhưng cô luôn có cảm giác Jin Hee không hợp, trước tiên đi tìm hiểu người khác. Nếu như cảm thấy Jin Hee là người tốt nhất con sẽ không phản đối nữa. Sau khi Hyun Ha biết tin này, vội vàng gọi điện cho chị gái ngăn cản hành động, đến cơ quan hôn nhân để giúp bố báo danh. Con dùng tốc độ chim bay đến tìm chị, bà thím Jin Hee là một phú bà siêu cấp. Cái gì? Không phải người giàu bình thường. Bà ấy có một tòa nhà, là chủ của tòa nhà. Cuộc đối thoại của họ đã bị Eun Su nghe thấy. Mẹ ơi, chủ tòa nhà là gì? Nghe nói bà Jin Hee là chủ tòa nhà. Đây là bí mật. Eun Tae biết được việc Yoo Ha đi gọi đầu tư không được thuận lợi cho lắm. Tôi nghĩ quá đơn giản rồi, để tôi chuẩn bị giấy tờ một lần nữa. Nhưng lần này giám đốc Hyu không muốn gặp tôi. 2 tiếng nữa gặp ở triển lãm mỹ thuật. Cái gì? Vì phải đích thân ra trận, về nhà điều chỉnh phong cách một chút. Ôi trời, giáo sư Dung, hôm nay trông cậu khác quá. Cảm ơn giám đốc Hyu đã mời tôi đến bữa tiệc khai mạc của phòng triển lãm. Cậu có thể tham gia sao? Nhưng lịch trình của tôi còn có một người chuyên giúp tôi quản lý, vì vậy tôi chỉ có thể bảo họ giúp tôi sắp xếp. Cái gì? Đây là người phụ trách lịch trình của tôi. Cô ấy phụ trách quản lý tất cả công việc của tôi. Eun Tae đứng chờ Yoo Ha ở bên ngoài gặp một nhóm phóng viên. Đừng chụp ảnh. Đừng chụp nữa. Hóa ra từ nhỏ mẹ Eun Tae bị bệnh nguy kịch, anh chạy đến bệnh viện tìm bố, bảo bố quay về gặp mẹ lần cuối. Nhưng đúng lúc này một nhóm phóng viên bao vây hai bố con. Ông có biết ông đã lọt vào danh sách khen thưởng giải Nobel không? Bố ơi, nhanh về với con, bố phải đợi phóng viên mới có thể đi được. Phóng viên sẽ quan trọng hơn, vừa rồi nhận được điện thoại thông báo vợ anh đã qua đời rồi. Ám ảnh tâm lý từ nhỏ vẫn luôn bám lấy anh. Anh sao vậy?
chỉ là mắc chứng bệnh lo lắng nhất thời thôi. Bây giờ không sao rồi. Xem đi. Dường như nhịp tim của anh cũng khôi phục lại bình thường rồi. Hôm nay, khi Oh-seok và Jin-hee gặp nhau, Jin-hee tôi thật sự không có niềm tin, không dám đề nghị bà sống cùng tôi. Cũng không có niềm tin sống theo cuộc sống của bà. Chúng ta cũng không còn trẻ nữa, cũng sắp đến tuổi gần đất xa trời rồi. Lời nói của bố Yoo-ha, Jin-hee cũng đã hiểu ý ông muốn diễn đạt. Jin-hee à, chúng ta chia tay đi. Hóa ra hôm nay Yoo-ha và Eun-tae nhận được hợp đồng đầu tư vốn. Họ cuối cùng cũng nhận được khoản tiền hỗ trợ chữa trị này. Mọi nỗ lực trong thời gian này đã được đền đáp xứng đáng. Yoo-ha về đến nhà con gái đã ngủ say. Mẹ xin lỗi đã đánh thức con, bởi vì hôm nay tâm trạng của mẹ rất tốt. Mẹ đã hoàn thành được nhiệm vụ khó khăn. Eun-tae về đến nhà, tâm trạng cũng vui không kém. Chị gái nhìn thấy nụ cười tươi như hoa của em trai. Hôm nay hình như không giống lắm. Ở bệnh viện em thích cô gái nào sao? Không có. Biết rồi. Thế nhưng bố Yoo-ha và bà thím Jin-hee ở bên này lại là áng mây u buồn. Trong lòng ông bố có chút tự ti và vướng mắc, không biết sau này làm thế nào để sống chung với Jin-hee. Điều này cũng khiến ông quyết định chia tay với bà. Thời gian hai người bên nhau đều là Jin-hee chủ động liên lạc và tiếp cận ông. Thế nhưng Jin-hee quyết định sau này sẽ không làm như vậy nữa. Đổi lại tôi sẽ bắt đầu chờ ông. Nhưng tôi không biết mình có thể chờ đến bao giờ. Vì vậy mong ông đừng bắt tôi phải đợi ông quá lâu. Jin-hee đau lòng rồi đứng dậy rời đi. Rõ ràng hai người yêu đối phương sâu sắc, nhưng đi đến bước này, Jin-hee gặm nhấm nỗi đau, còn bố Yoo-ha mượn rượu giải sầu. Sun-ha và Hyun-ha và biết được tin này, Sun-ha vẫn với biểu cảm không có chuyện gì xảy ra, còn Hyun-ha cảm giác như mất cả thế giới. Bây giờ ông bố không có tinh thần làm việc, ngày ngày đều uống say khướt, trong đầu chỉ toàn hình ảnh của Jin-hee. Tôi muốn được sống thử cùng với ông. Tôi đã từng nói, tôi sợ một mình quay lại căn phòng tối đen. Tôi cũng bắt đầu sợ cuộc sống độc thân rồi. Khi các con chuẩn bị vào giấc lại bị ông bố gọi dậy, xem ra hôm nay không cần ngủ rồi, em mau chạy ra ngoài xem đi, em ghét nhất là bố uống say. Ông mua tất cả đồ ăn đêm cho con gái, bảo các con ăn và uống cùng mình, cuộc đời cũng chẳng có gì hay ho, cứ như vậy mà sống thôi, sau đó lại rời đi. Đại khái là ngày xuân ấm áp vừa đến khiến bố điên cuồng, trái tim của bố cũng điên theo. Mọi người đều nhìn ra kể từ khi bố chia tay với bà thím Jin-hee, dường như đã mất hứng thú với cuộc sống này. Hôm nay em gái Yoo-ha gọi điện cho Jin-hee muốn hẹn gặp bà để nói chuyện. Cô tự nguyện vì chuyện của bố mà ra mặt, nói rằng họ vẫn còn hy vọng cô ấy có ý nghĩa với cuộc đời của bố. Hyun-ha nói với Jin-hee tình hình của bố. Nghe những lời này, làm Jin-hee cũng thấy rất lo lắng. Cô à, lẽ nào cô không muốn bắt đầu lại với bố cháu sao? Tôi muốn, nhưng bố cháu dường như không có ý đó. Vì vậy chỉ cần bố cháu hồi tâm chuyển ý là được. Eun-tae biết được ngày khai trương phòng triển lãm, lại chuẩn bị các phóng viên đến gặp. Vừa nghĩ đến đối diện với ánh đèn và các phóng viên, khiến Eun-tae nhớ lại ám ảnh tâm lý thời tuổi thơ, tay anh bất giác run cầm cập, đã nhận tiền rồi anh càng không có cách nào từ chối. Yoo-ha nhìn thấy thuốc trên bàn Eun-tae, từ chỗ viện trưởng biết được Eun-tae rất nhạy cảm với ánh đèn và tiếng tách tách của máy ảnh. Yoo-ha nhớ lại dáng vẻ bất an của Eun-tae ngày hôm đó. Chứng lo âu tái phát của giáo sư Dung chính là do ánh đèn trên máy ảnh sao? Hôm nay Jin-hee đến bệnh viện kiểm tra sức khỏe định kỳ, nhưng kết quả kiểm tra lại có chút vấn đề. Sức khỏe tôi có vấn đề gì không? Kể từ khi biết Eun-tae gặp phóng viên sẽ có trở ngại tâm lý, Yoo-ha quyết định phải giúp anh, buổi họp báo của anh sẽ bị hủy. Cái gì? Đã hủy rồi, vì vậy anh không cần đi nữa, chẳng phải đây là điều khoản đặc biệt trong hợp đồng sao? Gần đây việc mời nghệ sĩ trở nên có tính thời sự hơn, họ quyết định mời nghệ sĩ làm nhân vật chính tuyên truyền. Ngày hôm sau Eun-tae nghe thấy buổi họp báo của mình đã bị hủy. Hôm nay cô có thể đi không? Tôi sẽ hoàn thành nhiệm vụ rồi quay về, cứ như vậy đã. Người phụ nữ này muốn gì vậy? Tại sao phải nói dối? Nếu như mình không tham gia buổi họp báo cô ta định làm thế nào? Yoo-ha báo tin Eun-tae không thể tới buổi họp báo cho giám đốc Hee-woo biết. Kết quả cũng đã rõ, đợi là một trận nổi giận lôi đình. Ra ngoài ngay. Giám đốc, giáo sư Dung bây giờ đang ở nơi diễn ra buổi họp báo. Cái gì? Nhìn thấy Eun-tae đến, giám đốc đương Hee-woo nhiên rất vui vẻ. Từ trước tới nay anh chưa bao giờ xuất hiện trước báo chí. Lần này tại sao lại tình nguyện tham gia buổi họp báo? Tôi không thích lấy danh tiếng của bố tôi để mình trở thành người nổi tiếng dưới ánh đèn sân khấu. Nhưng sự thiện chí của giám đốc Hee-woo đã làm tôi cảm động. Tôi muốn ở đây để bày tỏ lòng biết ơn với giám đốc Hee-woo. Nhìn thấy họ phát đoạn phim ghi lại hình ảnh bố của mình, lại nhìn thấy mình trong đó. Vừa rồi nhận được điện thoại thông báo vợ anh đã qua đời rồi. Cái gì? Phu nhân qua đời rồi? Thế nhưng ảnh này chính là bóng ma tâm lý đeo bám Eun-tae suốt bao năm qua.
Vợ anh qua đời rồi, mẹ qua đời, đến bệnh viện bảo bố về nhà gặp mẹ lần cuối. Đã quá muộn rồi. Đối mặt với câu hỏi dồn dập của phóng viên, hình ảnh này đã trở thành cơn ác mộng dày vò Eun-tae nhiều năm nay. Yoo-ha thấy vậy vội vàng hỏi nhân viên hiện trường phòng giám sát ánh đèn. Sau khi tắt hết đèn, Yoo-ha nhanh chóng đến đỡ Eun-tae đang suy sụp. Chúng ta đi thôi, anh đã cố hết sức rồi. Vốn không dám nhớ lại đoạn ký ức này, hôm nay Eun-tae muốn phá vỡ cản trở tâm lý đã ám ảnh anh suốt bao năm qua. Eun-tae à, đừng bao giờ sống giống như bố. Vợ tôi hôm nay qua đời rồi. Còn có nhiều bệnh nhân giống vợ tôi, ở dưới quê có vô số bệnh nhân đang đấu tranh với thần chết. Trước mắt tôi đang tiến hành phương án bệnh truyền nhiễm thế giới. Nếu như không có sự hỗ trợ thì không thể tiếp tục, điều này tôi cũng muốn thay những ông chồng đã mất vợ, thật lòng mong mọi người giúp đỡ. Bố của anh có thể là một người chồng tồi, nhưng vì sự nghiệp y học đã cống hiến cả một đời người. Lúc này nước mắt đã thấm đẫm khuôn mặt anh. Yoo-ha muốn dẫn anh ra khỏi đây. Anh lau nước mắt, anh phải hoàn thành buổi họp báo này. Không chỉ vì mình mà cũng vì việc bố đã làm. Đây chính là bố của tôi. Cả đời đều sống vì bệnh nhân của mình. Trước khi chết ông vẫn luôn bên cạnh bệnh nhân. Y học và nghệ thuật đều có sức mạnh chữa trị nỗi đau của người bệnh. Tôi mong hai sức mạnh này có thể kết hợp với nhau, chữa trị tâm lý những người đã từng bị thương. Sau khi kết thúc buổi họp báo, trước mắt Eun-tae một màu đen rồi ngất đi. Yoo-ha nhìn người đàn ông lương thiện trước mặt, anh giống y hệt bố anh, cả đời này đều vì cứu bệnh nhân mà sống. Hôm nay, người phụ nữ ám ảnh tâm lý của Yoo-ha đã xuất hiện. Cô chính là bà chị dâu của Yoo-ha, Mi-eun, chủ tịch của tập đoàn Hasan nổi tiếng. Cô vừa mới về nước bắt đầu nghe ngóng tình hình của Yoo-ha. Biết được cô đi làm ở bệnh viện Jahan, nơi mình chuẩn bị đầu tư. Tôi không biết con dâu của tập đoàn Hania lại có thể tham gia nhiều việc đối ngoại như vậy. Bệnh tình của bố chồng vẫn không có chuyển biến tốt sao? Hay là nhân cơ hội lần này bảo ngài ấy đến bệnh viện chúng tôi kiểm tra xem? Giám đốc bệnh viện Jahan đã bắt đầu nghi ngờ. Ông đã biết được bố chồng cũ của cô đã qua đời rồi, vẫn cố tình nói ra những lời. Eun-tae này thấy vậy mượn cớ giải vây cho Yoo-ha. Eun-tae đã biết Yoo-ha ly hôn rồi. Giám đốc bệnh viện bảo Yoo-ha đến bệnh viện làm việc, cũng là muốn lợi dụng thân phận con dâu của tập đoàn Jahan để lôi kéo đầu tư của nhà chồng cô. Nếu như biết Yoo-ha giấu giếm chuyện đã ly hôn, Eun-tae lo lắng lúc đó cô không có cách nào thu hồi được. Cô có lý không thể nói mình đã ly hôn không? Em gái của đang làm việc thì gặp phải một vị khách vô lý, không những lấy điện thoại quay cô, còn nói những lời khiếm nhã. Cô nhìn về phía quản lý nhờ giúp đỡ, nhưng quản lý nhanh chóng quay đầu đi. Cô nên bảo vệ cấp dưới, tại sao chỉ biết đứng bên cạnh nhìn? Bởi vì anh ta là khách hàng VIP. Khi Eun-ha về đến nhà, bắt đầu dùng đồ ăn vặt để giải tỏa tâm trạng của mình. Cô tán thành bố sống cùng với Jin-hee, em thật lòng muốn tốt cho bố. Mỗi lần em bị khách hàng làm khó đều nghĩ đến bố. Cả đời này bố gặp bao nhiêu người, khó khăn lắm mới có cơ hội được sống cuộc đời của VIP. Tại sao phải bỏ lỡ cơ hội đấy? Em gái Yoo-ha đến tiệm giày của bố, nói chuyện bà thím có thể mắc bệnh ung thư dạ dày cho bố biết, nhưng cô lại bị đuổi ra ngoài. Sau khi con gái đi, bố Yoo-ha nhanh chóng gọi điện thoại kiểm chứng. Nghe nói cô ấy có thể mắc bệnh ung thư dạ dày. Là thật sao? Ông không quan tâm đến tiệm giày nữa, vội vàng chạy đến bệnh viện. Hôm nay cho dù kết quả thế nào cũng không quan trọng. Sao ông lại đến đây? Tôi cứ nghĩ chúng ta còn rất nhiều thời gian. Ông bố cuối cùng cũng không đợi nữa, phát hiện thời gian dành cho nhau không còn nhiều. Ông tỏ tình với Jin-hee, tôi thật sự rất thích em. Cho dù tuổi 20 hay là bây giờ, tôi vẫn luôn thích em. Cho dù kết quả kiểm tra tốt hay xấu, chúng ta sẽ cùng nhau đối diện. Từ kết quả kiểm tra nội soi xem ra là bệnh tình đã chuyển sang ác tính. Vì vậy theo phán đoán có thể là ung thư dạ dày giai đoạn đầu, nhưng sau khi làm kiểm tra cắt lớp thì phát hiện là lành tính. Bệnh tình của bà ấy có nghiêm trọng không? Xin đừng lo lắng. Ý của tôi là sức khỏe của bà ấy rất tốt. Cuối cùng cũng khiến họ khôi phục lại tâm trạng. Hyo-seok đứng trước nhà điều chỉnh tâm trạng, chuẩn bị nói quyết định trọng đại cho các con biết. Hôm nay trịnh trọng tuyên bố với các con, bắt đầu từ hôm nay bố sẽ qua lại với Jin-hee. Các con muốn phản đối cứ phản đối. Bố và cô ấy nhất định phải bên nhau. Nói xong chuyện này, ông bố bối rối đứng dậy chạy đi, để lại mọi người hoang mang. Bố à, cảm ơn bố, con yêu bố. Thực ra ông bố nghĩ nhiều rồi, các con đều vui thay cho bố. Eun-tae biết nguyên nhân, Yoo-ha không thể nói cô đã ly hôn. Hóa ra là nhà chồng lấy quyền nuôi con của, để làm điều kiện bắt cô ký giấy cam kết. Vậy giấy cam kết đó có hiệu lực pháp luật không? Nếu như người nhà đó vẫn kiên quyết dẫn đứa bé đi, Yoo-ha rất khó để thắng họ. Vì vậy cô ấy không thể nói chuyện mình ly hôn. Eun-tae muốn tìm Yoo-ha nói chuyện, không ngờ lại nhìn thấy cô đang nằm gục xuống bàn ngủ. Sao lần nào cũng mệt đến mức thiếp đi? Anh muốn giúp lấy cây bút trong tay cô ra, nhưng nhìn thấy cô đang ngủ ngon khiến trái tim Eun-tae lại rung động. Sao lần nào tôi đang ngủ cũng bị anh nhìn thấy? Giáo sư tìm tôi có chuyện gì không? Chẳng phải có chuyện mới đến tìm tôi sao?
Hóa ra nhịp đập của Eun Tae lúc này rất lợi hại. Đúng lúc này bà cô chồng của Yuha đến bệnh viện nơi cô làm việc. Hẹn gặp giám đốc bệnh viện, tôi và em dâu của cô vẫn tính có chút giao tình. Em dâu sao? Đúng vậy, là cô Park Yuha. Lẽ nào cô ta lén giao dịch với ông dưới danh nghĩa nhà chúng tôi sao? Có phải ý của ông là như vậy không? Nghe nói dường như cô ấy đã không còn người nhà cô nữa. Cô ta đã ly hôn với em trai tôi từ lâu rồi. Nghe câu này khiến giám đốc cảm thấy mình bị lừa, ông tức giận đi tìm Yuha. Cũng may lúc này Eun Tae ngăn anh rể nóng nảy của mình lại. Chuyện này không đến lượt em ra mặt, mong anh đừng làm ầm bệnh viện của em. Nếu như anh muốn làm loạn ở đây, như vậy đều đang làm khó nhau. Thật là... Hôm nay tâm trạng Jin Hee rất tốt. Sáng sớm đã đến tiệm giày của Hyo Shop, sau khi vào thì nhìn thấy con gái út Winha. Cháu có chuyện gì muốn nhờ ta không? Có thể làm mẹ của cháu một tiếng được không? Lúc này Winha và Jin Hee đến nơi cô làm việc. Tôi tan làm rồi, bây giờ lấy thân phận khách hàng đến đây. Là Lee Jin Hee, khách hàng VIP mời cô xác nhận cho. Mẹ à, chúng ta vào thôi. Nhìn thấy mẹ Winha lại là khách hàng VIP của cửa hàng họ, đã khiến quản lý vô cùng kinh ngạc. Winha nhìn thấy những chiếc túi hàng hiệu làm cô nức lòng, không nhịn được muốn chạm vào. Chọn một cái cháu thích đi. Cái trước mặt rất đẹp, chỉ cần có thể vào đây là được rồi. Đúng lúc này, gặp phải khách hàng đã sỉ nhục mình lần trước. Mặc đại một bộ nào đó cũng không thể tùy tiện vào đây. Ở đây đều bị cô truyền nhiễm rồi. Muốn tôi gọi điện thoại tố cáo sao? Bảo họ dạy bảo lại nhân viên. Jin Hee thấy vậy đứng ra thay Winha giải vây. Muốn tôi tố cáo cậu phá hỏng tâm trạng mua sắm của tôi không? Tôi là VIP đấy, xin lỗi khách hàng, mẹ tôi là VVIP ở đây. Cái gì? Muốn tán tỉnh tôi nhưng không giàu có thì không có tự tin đấy đâu. Có điều thật sự xin lỗi, cho dù anh có tiền, tôi cũng không thích anh. Mẹ à, đừng để loại người này làm phiền chúng ta đi đến khu vực mua sắm cá nhân chuyên cho VVIP thôi. Cuối cùng Winha cũng được trải nghiệm cảm giác là người có tiền, cái gì cũng không mua thì làm thế nào? Đây là quà. Không cần đâu, cháu đã nhận quà rồi. Có thể được làm con gái của cô trong vòng 1 tiếng đã là món quà lớn nhất rồi. Giám đốc Kim cứ nghĩ mình bị lừa, bây giờ cảm thấy rất khó chịu, ông quyết định phải báo thù Yuha. Ông gọi điện thông báo một lát nữa đến phòng hội nghị để họp. Park Yuha liệu có nói dối trước cuộc họp không? Chỉ cần cô ta nói dối, tôi có thể dùng tội lừa đảo cho cô ta ăn cơm tù. Cô ta thành thật chuyện ly hôn, tôi cũng có thể khiến cô ta mất mặt trước mặt mọi người. Dù thế nào tôi cũng phải thắng cái nhà đó. Thế nhưng vợ của giám đốc đến đưa đồ ăn cho em trai. Từ chị gái biết được hôm nay anh rể sẽ giáo huấn Yuha một trận. Nghe tin này, Eun Tae vội vàng chạy ra ngoài gọi điện cho Yuha, nhưng điện thoại của cô lại trong tình trạng tắt máy. Chúng ta rất nhanh có thể ký hợp đồng với tập đoàn Jahan, cô và chồng cô đến cùng đi. Tôi không thể đi cùng Sung Hoon. Nhanh nói lý do là tại sao đi, cô làm như vậy sẽ vi phạm quy định trong hiệp ước cam kết. Cô làm như vậy sẽ bị hủy quyền nuôi Eun Su. Vào lúc quan trọng Eun Tae đứng ra, cô không cần trả lời anh ta, tôi giúp cô trả lời. Phần này kết thúc ở đây thôi, hẹn gặp các bạn ở phần 2 nhé.